Rồi. lên sản phẩm giùm em ạ. Em cảm ơn chị Kim Trung đã tương tác. Chị mà lấy áo em là A97, A97 trắng đen xám 3 màu. Ngoài ra em còn áo tác nắp A270, áo tác nắp A270 màu xanh, A270 màu trắng, A270 màu đen với màu nâu. 150 một áo. Nắp luôn. 70 mà kèm màu. Còn mấy sản phẩm như A270. Hả? Hả? Somebody's ready for some turkey. A270 cho chị coi lại. Dạ quần có tông what? Nhưng mà em thoa thì không thích sử dụng. Nani? Set 2. Aww, you're so cute. You're mine. Chơi thôi. Đi em ơi, về em ơi. Đây, về đi chợ đi chơi. Một tầng à? Ba lô có bạn. Ai ôi mà. Somebody say something I don't like, slap. Or somebody look at me a way I don't like, slap. Somebody breathe too hard around me, slap, slap. Coming. Nói chung là chị 57kg, nhưng mà nếu mà chị thích ôm body chị vẫn mặc được, tại vì bạn này là coi dạng nó là thun cô tông, nó là dạng coi trên tinh thần thích mặc ôm, tại vì vừa mới tháng 2 em nhận được một cuộc gọi hàng không chấp nhận được. Em ơi chị thấy ôm quá chị mặc không được, em giao cái này cho em 57 em nói rồi, với lại bạn này 57kg tùy vào chiều cao và phải mặc ôm, nhưng mà nếu một người trong hai người
Thank you.
Bye.